Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món bánh rất là dễ làm và ăn cũng thiệt là ngon. Thì cái bột của bánh này á, tùy mình có cái nguyên liệu gì và mình muốn cái vỏ bánh như thế nào thì mình pha theo. Nhưng mà Diễm chia sẻ cái công thức này, mình chỉ cần sử dụng bột mì thôi và mình biết cách pha đúng á, thì lúc mà mình làm bánh xong cái bánh nó rất là giòn và ngon. Làm đơn giản không có khó. Mình cùng vào bếp làm món bánh gói với Diễm nha. Mình đi làm cái vỏ bánh trước thì Diễm có 300g ở đây là bột bánh. Thì ở Việt Nam á, mình dùng bột mì số 8, còn nếu mà mình không có nữa thì mình sử dụng bột mì đa dụng cũng được ha. Thì cái bột bánh thì sẽ làm cho cái vỏ bánh của mình nó giòn, nó xốp hơn. Diễm cho vào 2g muối, 60g dầu ăn, mình dùng dầu không có mùi là được, Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Mình dùng đũa đó, mình khuấy cho dầu nó thấm đều vào bột, như vậy là được nè. Thì bây giờ mình dùng tay á, mình bóp ha, cho cái dầu á, nó thấm đều hết vào trong cái bột. Dầu mình cho trước vào bột như vậy sẽ làm cho cái protein gluten trong bột nó không có kết lại được với nhau á. Vì vậy khi mà mình chiên cái vỏ bánh nó sẽ giòn. Khi mà mình thấy dầu nó đều với bột hết rồi thì mình cho nước. Thì Diễm cho vào đây 120ml nước. Tùy cái bột của mình ha, thì cái lượng nước có thể nó trên là tí xíu. Nhưng mà cái bột này á, khi mà mình nhồi xong á, mình lưu ý là nó không có mịn và nó cũng không có thiệt là mềm nha, nó sẽ chắc. Và đó, mình nhìn như vậy nè, Diễm nhồi khoảng 1 phút miễn sao cho cái bột á, nó thấm nước đều hết. Cái cục bột mình cầm á, thì nó không có mịn gì, nó cũng không có dai luôn, nó rất là bở ha. Thì bây giờ á, mình để ở đây, mình lấy cái màng bọc thực phẩm hoặc là cái nắp nồi đó, mình đậy lại cho bột nó nghỉ 15 phút. Sau 15 phút á, thì mình sẽ quay lại, mình nhồi cái bột tí xíu. Sau 15 phút á, thì Diễm cầm cái cục bột lên á, và Diễm giống như Diễm ấn nhẹ để cho cái bột nó tạo thành cái khối chắc hơn á. Khoảng cỡ chừng 30 cho tới 45 giây, không đầy 1 phút luôn á. Miễn sao mình thấy cái khối bột nó chắc lại là được. Mình chỉ cần nhồi cho cái bột nó dính lại thành khối thôi, không có cần mịn. Và bây giờ á, mình để cho bột nó nghỉ 1 tiếng. Sau 1 tiếng á, thì mình quay trở lại để mình làm cái vỏ bánh. Bây giờ Diễm đi chuẩn bị cái phần nhân. Về nhân á, thì Diễm bắt một cái chảo lên bếp, Diễm cho vào 1 muỗng canh dầu ăn á, thì nó khoảng 12g. Tiếp theo Diễm có 1 muỗng canh tỏi băm. Bật bếp lên á, mình cứ để cái lửa lớn nhất. Mình sẽ đảo đều cái tỏi trong dầu. Khi mà mình thấy cái tỏi nó vừa sôi á, thì bắt đầu mình sẽ cho cà rốt. Mình đừng có nên đợi cho tỏi nó vàng nha. Thì Diễm có 60g cà rốt này, Diễm cắt hạt lựu, mình nên cắt nhỏ nhỏ thì nó ngon. Diễm cho vào 1/4 muỗng cà phê muối là 1g. Mình đảo lên cho đều và bây giờ mình hạ xuống cái lửa trung bình. Mình để ở đây cho cà rốt nó chín sơ ha. Như vậy thì cái nhân của mình nó sẽ ngon hơn là mình dùng cái cà rốt sống. Đó, mình nhìn mình thấy miếng cà rốt của mình nó trong lại như vậy nè, và nó rất là thơm. Thì lúc này á, mình cho vào đây 60g củ hành tây mình cắt hạt lựu. Và Diễm sẽ chỉnh cái lửa lên lửa cao á, mình đảo thiệt là đều tay trong vòng 1 phút á, thì cái hỗn hợp này của mình á, nó đạt. Mình nhắc khỏi bếp nha, đừng có xào lâu quá thì củ hành tây nó mềm không có ngon. Mình để ở đây cho nó thiệt là nguội. Bây giờ Diễm đi chuẩn bị cái phần bún tàu. Bún tàu thì Diễm có một lọn như vậy nè, Diễm cân được 30g. Mình cho nước mát vào mình ngâm trong vòng từ 15 cho tới 30 phút cho tới khi mà cái bún của mình nó mềm. Nếu mà mình không thích ăn bún tàu nhiều thì mình bớt lại. Tiếp theo Diễm có 10g nấm mèo, cái này thì nó cắt sẵn rồi ha. Mình cũng cho nước vào mình ngâm trong vòng cũng từ 15 cho tới 30 phút. Diễm thấy ngâm 15 phút là nó vừa. Bún tàu ngâm mềm rồi thì mình vắt cho nó ráo nước và mình cắt nhỏ nha. Mình đừng có để cái sợi bún nó to quá thì lúc mà mình gói bánh đó nó khó. Tại vì nó bung cái cọng bún ra đó. Nấm mèo mình cũng rửa lại cho sạch rồi mình cũng cắt ra cho nó nhỏ luôn. Giống như mình hơi băm nó ra tí xíu á. Đó là như vậy. Cái hỗn hợp cà rốt và củ hành tây nó đã thiệt là nguội rồi á. Mình mới lấy mình cho vào nhân nha. Diễm có 400g thịt heo xay. Nếu mà mình thích cái nhân của mình nó ngon hơn thì mình dùng thịt có nhiều mỡ tí xíu ha. Diễm cho vào 2g muối là 1/2 muỗng cà phê. 4g bột nêm gà là 1 muỗng cà phê. Và 1 muỗng canh dầu hào thì Diễm cân được 20g.
Và mình sẽ cho 1 muỗng cà phê tiêu, nếu mình thích ăn cay nhiều thì mình cho nhiều thì cái nhân của mình nó thơm hơn nữa. Mình trộn lên cho cái nhân này nó thiệt là đều ha. Sau khi đều rồi thì mình lấy màng bọc thực phẩm mình bọc lại, mình cất vào trong tủ lạnh, tới khi mà làm thì mình mang ra. Bây giờ Diễm đi làm cái phần đồ chua. Ở đây Diễm có là 100g su hào và 50g cà rốt, mình cắt thành từng cái lát mỏng như vậy nè. Nếu mà không có su hào thì mình sử dụng đu đủ xanh cũng được. Diễm cho vào 2g muối ha. Và mình trộn lên cho thật là đều. Mình để ở đây khoảng 15 phút á, cho cái muối nó thấm, cho cái nước ở trong cái rau củ nó ra bớt thì nó sẽ giảm được cái mùi hăng. Sau 15 phút á, thì mình thấy lượng nước nó như vậy nè, mình đeo bao tay vào và mình vắt cho nó ráo tí xíu nha. Sau khi vắt ráo nước hết rồi á, thì Diễm tiếp tục Diễm cho vào 1 muỗng canh đường. Đường nó sẽ giúp cho cái rau củ của mình nó có một cái độ giòn. Mình cũng trộn lên cho đều và mình để cho nó nghỉ 15 phút. Sau đó mình cũng vắt bỏ cái nước đường này nha, nếu không thì cái nó sẽ rất là ngọt. Đó, mình vắt ra. Rồi Diễm mới cho vào 1 muỗng canh là 15ml giấm ha, tùy cái giấm mình chua hay ngọt, nhưng mà Diễm thấy 1 muỗng canh thì nó cũng vừa. Và 1/2 muỗng canh đường, tức là khoảng 7g. Mình trộn lên cho đều và mình để nó nghỉ 10 phút á, là mình được cái đồ chua ngọt ngọt rất là ngon. Bây giờ mình đi làm cái phần nước mắm. Diễm có ở đây là 2 muỗng canh đường là 30g. Về nước pha nước mắm thì mình nên dùng nước sôi ha, Diễm có 150ml. Mình khuấy ra cho đường và nước này nó tan đều hết rồi mình hãy nêm nước mắm. Thì nước mắm cũng tùy loại cái nước mắm mình dùng á, Diễm cho 30ml đó là 2 muỗng canh á, thì Diễm thấy nó vừa ăn. Mình cứ cho từ từ rồi mình nêm cho nó hợp khẩu vị nhà mình. Về giấm á, thì Diễm cho 15ml ha. Diễm thấy cái nước mắm này mình làm xong nó phải chua ngọt á, nó mới ngon, thì nó không có mặn lắm. Bột sau 1 tiếng á, thì mình sẽ chia cái khối bột này ra làm 2. Thì dưới cái lượng bột này á, mình làm được từ 20 cho tới 24 cái bánh. Diễm lấy 1/2 cái lượng bột á, và mình sẽ xe cho cái cục bột này ra nó thành một cái cục bột dài á, rồi mình chia ra làm 10 cho tới 12 phần bằng nhau, tùy mình thích bánh nhỏ hay bánh lớn ha. Thì sau khi mà chia xong á, mình sẽ cán bột và mình gói từng cái luôn. Cái cục bột á, thì mình nên làm cho nó tròn tròn tí xíu á, thì lúc mà mình cán á, thì cái miếng bột nó tròn, mình gói cái bánh nó đẹp hơn. Đó, rồi mình cứ cán mỏng ra thôi. Dưới cái cách chia này á, thì Diễm thấy cái bột mình cán nó không có được tròn lắm, vì vậy khi mà mình gói á, thì nó không có được đẹp ha. Đó, mình cán cái độ dày khoảng 1mm á, là được. Còn nếu mình có cái đồ cắt bột á, thì mình cán cái khối bột thành một cái miếng bột mỏng luôn. Và mình dùng cái đồ cắt này nè, mình cắt ra thành từng cái miếng tròn. Thì cái đồ cắt này của Diễm á, cái đường kính của nó là 8cm. Sau khi cắt xong á, phần bột dư thì mình cứ vo lại, mình bọc lại cho kín thì nó sẽ mềm dẻo, rồi mình lại cán tiếp. Cái miếng bột á, Diễm muốn cho nó mỏng hơn nữa, Diễm muốn cái độ dày của nó là 1mm hoặc là tối đa là 2mm thì Diễm thấy ngon. Đó, mình cán như vậy nè. Rồi bây giờ mình cho cái nhân vào ngay giữa. Và mình sẽ dùng 2 tay của mình á, mình xếp cái bánh lại thì Diễm thấy nó dễ hơn. Và mình lưu ý là mình díp cái mí nó cho chặt ha. Tại vì nếu mà không chặt, cái lúc mình chiên cái nước thịt nó ra làm cho cái dầu của mình nó bị đen. Mình chỉnh lại cho ngay và bây giờ mình cứ xếp lại thôi. Xếp là từ ngoài vào trong, mình ấn cái ngón cái mình cho thiệt là chặt, cái cho cái miếng bột nó mỏng ra đó. Đặng mình gấp lại nó mới dễ và nó đều, nó đẹp. Đó, mình cứ làm từ từ thôi. Cái đầu tiên có thể hơi không quen, thấy khó, nhưng mà mình làm chừng 3-4 cái là mình thấy nó dễ lắm. Đó, cái phần mí thì mình cũng díp lại cho chặt. Vậy là mình xong. Còn nếu mà mình muốn đơn giản hơn nữa thì mình lấy cái nĩa đó, mình ấn xung quanh thì nó cũng ra được những cái vành nó đẹp mà làm nó nhanh hơn. Mình gói bánh một lượt rồi mình mang đi chiên. Thì dầu chiên mình nên bật lên trước cho nó nóng ha. Nhiệt độ của dầu á, Diễm đo được khoảng từ 180 cho tới 200 độ C. Nếu mà mình chiên cái nhiệt mà thấp hơn 180 độ C thì cái bánh của mình nó sẽ không có giòn bằng ha. Để lúc sau video ấy thì Diễm sẽ quay 2 cái bánh cho mình so sánh.
Thì cái bánh này á, Diễm cân bánh với nhân luôn á, là 40g thì Diễm chiên 5 phút á, thấy nó chín. Nếu mà cái bánh to hơn thì có thể thời gian nó lâu hơn, nhưng quan trọng là mình thấy cái bánh của mình nó vàng đều hết. Cái nhân á, thì mình không có lo nó sống đâu, tại vì thịt xay nó nhanh chín lắm. Đó, thấy như vậy á, thì mình vớt ra được. Khi ăn á, thì mình sẽ cho cái đồ chua nè. Tiếp theo á, mình cho nước mắm vào, và muốn cay á, thì mình dùng tương ớt hoặc ớt tươi đều được. Rau ăn kèm á, thì mình sẽ ăn chung với xà lách và những cái loại rau thơm. Có rau thơm nè và đồ chua làm cho cái bánh gói của mình ăn á, đỡ ngán và nó ngon hơn nhiều lắm. Đây là hai cái bánh mà Diễm chiên với hai cái nhiệt độ dầu khác nhau để mình dễ so sánh. Cái bánh này thì Diễm chiên cái nhiệt độ dưới 180 độ C thì mình thấy cái vỏ bánh giống như nó bị những cái bọt khí và nó khi nguội nó không có giòn lắm. Nhưng mà cái vành bánh thì nó cũng rất là giòn nha. Còn ở đây là bên trong của bánh nè, nó chín ngon. Trong khi cái bánh mà Diễm chiên ở cái nhiệt độ dầu là 190 độ C thì mình thấy nó ít những cái bọt bong bóng khí trên cái vỏ hơn. Và lúc mình bóp vào nó rất là giòn và giòn lâu nữa. Với cách pha bột này đơn giản nhưng mà cho cái bánh của mình có một cái độ giòn xốp và không có bị cứng. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được bánh gói thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.